Thì hôm nay rất là may mắn, mãi chờ đợi cho tới mãi hôm nay thì mới có được cái mẫu xe CX-30 trên tay để giới thiệu tới anh em một vài những cái điểm nổi bật về phần ngoại thất cũng như nội thất đối với cái mẫu xe mới được ra mắt vào hồi tháng 4 của Mazda, được phân phối ở thị trường Việt Nam qua Thaco. Và cái mẫu xe này được chính thức nhập Thái nha các bạn, chứ không phải lắp ráp trong. Và có hai phiên bản, một là phiên bản Luxury, hai là phiên bản Premium. Và hai phiên bản này lần lượt có cái mức giá là 839 triệu và 899 triệu. Phải nói đây là mức giá khá là cao so với cái phân khúc mẫu xe CX-30 này. Tuy nhiên để có một cái nhìn trực diện và khách quan hơn, chúng ta phải trên tay nó và chúng ta phải cảm nhận nó, và chúng ta phải nhìn nó một hồi lâu để chúng ta mới nghiệm ra được rằng có những cái nó rất là xứng đáng đối với cái mức giá đó. Cá nhân Phương khi mà cái mẫu xe này được ra mắt thì Phương cũng không gọi là hào hứng, hay là khi mình nhìn nó lần đầu cũng không thích thú cho mấy các bạn. Nhưng mà cỡ 1-2 tuần trở lại đây thì có cái dịp tiếp xúc đối với cái mẫu xe này liên tục, thì Phương nhận ra được rằng nó có những cái điểm phải là khi mà các bạn nhìn một hồi lâu thì mấy bạn mới cảm giác thấy thích nó và thấy mê nó lắm. Cái mẫu xe này Phương không đặt nó vô cái mẫu xe của gia đình được các bạn, mà nó hẳn là thiên về cá nhân là nhiều. Tại vì có thể nói đây là cái mẫu xe CX-30 nó chính là cái mẫu xe mà được phát triển từ cái mẫu xe Mazda 3 All New Sport. Có nghĩa là cái dòng Mazda 3 Sport Hatchback vừa rồi các bạn. Sau khi mẫu CX-30 này được ra mắt thì cái mẫu Mazda 3 Sport sẽ được bỏ mẫu, không được phân phối nữa, không được bán nữa, và chuyển hẳn sang cái mẫu xe CX-30 này. CX-30 chính xác là nó được tiền nhiệm bởi người Anh Mazda 3 New Sport phát triển lên thành một con sedan có gầm cao, nhưng mà vẫn giữ được những cái nét mà đặc thù và tiêu biểu của những cái mẫu xe sedan các bạn, chứ không hẳn là nghiêng về cái mẫu SUV crossover nữa. Để bây giờ mình sẽ cùng các bạn dạo quanh qua một vòng phần ngoại thất của xe ha, để chúng ta đi nhanh có những cái gì nó nổi bật và chúng ta cần phải đập vô mắt khi mà các bạn đi ra showroom xem cái mẫu xe này. Thì các bạn chú trọng những cái điểm này, nó sẽ làm cho nó tăng cái sự mà kích thích của các bạn và sự thích thú đối với các bạn đối với cái mẫu xe này. Lần đầu tiên đập vô mắt Phương đối với mẫu xe này chính là cái điểm ấn tượng nhất, chính là cái phần nắp capo. Thiết kế đặc trưng của ngôn ngữ thiết kế Kodo, có nghĩa là ít mà được nhiều các bạn, không một cái chi tiết gì hết, phẳng vẫn là chi tiết, mặt phẳng là chủ đạo, và ở nắp capo được không có vuốt sâu xuống mà được giống cái độ nghiêng của nó rất là thấp, và hai bên có hai đường vân dập chìm xuống, cảm giác như rất là cái phần đầu nó đơn giản nhưng mà nó làm cho các bạn thanh thoát, làm cái nét mà sang trọng nó vẫn còn lưu luyến ở trên cái mẫu xe này. Nhìn nó rất là mạnh mẽ, sang trọng, lịch lãm, chứ không phải hầm hố hay là gân guốc như những cái mẫu SUV kia, hay là mềm yếu như mẫu sedan. Đó là cái điểm mà ưu điểm đặc trưng ở trên cái mẫu xe này. Đó các bạn nè, nhìn cái phần nắp capo đó không, hai bên được có hai cái đường vân dập chìm chiều xuống, nếu chúng ta đứng ra nhìn xuống đó, nhìn rất là mạnh mẽ ha. Rồi trở về phần đầu xe thì các bạn thấy được cái mặt ca lăng thanh mạ rơm được vuốt đều qua hai bên, và ở giữa lưới chắn gió của nó là những cái thiết kế theo dạng kim cương 3D đó. Đây, điểm lưu ý nhất chính là cái thanh mặt ca lăng này mạ rơm nè, nó thiết kế cho cái phần nhô ra trước phần đèn một chút xíu đó, y xì như cái mẫu Mazda 3 All New luôn các bạn ha. Đó các bạn nhìn phần đầu, và ở cái phần đầu này cái điểm nhấn mà làm cho nó mạnh mẽ hơn đó chính là cái khoảng sáng gầm của nó lên tới 175 mm, và cái phần bumper, phần nhựa phía dưới đây khá dày, đậm cái chất của dòng SUV.
Và đối với trên mẫu xe này thì các bạn sẽ được trang bị hệ thống đèn full LED ha. Các bạn sẽ có đèn daylight, đèn chiếu xa chiếu gần full LED. Tuy nhiên đèn sinh nhan vẫn là đèn halogen ha các bạn. Phiên bản trước mặt các bạn đây là phiên bản CX30 Luxury. Để phân biệt hai phiên bản Luxury và Premium đối với mẫu xe CX30 thì các bạn chỉ cần nhìn ở phía trên nóc thôi. Nếu mà có cửa sổ trời nó là phiên bản Premium ha. Ở đây không có cửa sổ trời ha. Rồi, đó là cái phần các bạn cần lưu ý. Rồi, điểm nhấn đầu tiên Phương muốn nói tới chính là phần cabo ha. Kế đến là cái mặt ca lăng của nó, thanh mạ rôm được thiết kế nhô ra một chút xíu, nhìn như nó có nghĩa là khi mà cái phần đầu xe các bạn nhìn vô các bạn sẽ bị ấn tượng bởi cái thanh rôm này hơn. Rồi, kế đến là cái phần bumper nhựa khá dày. Và cái phần bumper nhựa này nè các bạn, nó sẽ vuốt dọc từ phần đầu xe nè, đó, cho đến ôm cái phần bánh, cho đến phần hông xe, rồi cho tới phần đuôi xe. Cái phần nhựa này nó khá dày, đó nè, tới phần đuôi xe luôn các bạn. Bởi vậy qua cái phần nhựa này á, thì cái phần nhựa này nè, nó vừa là ưu điểm mà nó cũng vừa là khuyết điểm luôn. Ưu điểm ở đây thì nhìn nó có vẻ khá là mạnh mẽ, nhìn nó khá là chắc chắn, tại vì nó có cái phần body ở dưới giống như phần nhựa đen xám ha, nhìn nó khá là mạnh mẽ. Tuy nhiên cái khuyết điểm là nó làm cho chiếc xe của mình trở nên thô hơn, tại vì cái phần nhựa đen khá nhiều và dày. Đó các bạn thấy không, nội cái cánh cửa đó, nội cái cánh cửa mà các bạn nhìn thấy cái phần nhựa dày hơn một khen tay của Phương luôn đó. Thì nếu mà xét về mà cái độ mà thô á, thì Phương nghĩ không có con nào mà thô bằng cái con Hyundai Kona đâu các bạn. Cái con đó, cái phần body nhựa nó xung quanh, nó ôm xung quanh chiếc xe làm chiếc xe nó thô. Tại vì ở đây á, cái con CX30 này, cái phần nhựa đen á, nó không có phù ra, nó phẳng hết luôn các bạn nè. Các bạn nhìn ha, nó phẳng. Còn ở bên con Kona tự nhiên cái phần nhựa đen, body nhựa đen này nó làm phù ra chút xíu đó. Nhìn chiếc xe nó hơi ụt mịch lắm. Rồi tiến vào phần hông xe ha, thì các bạn sẽ có được những cái gì? Các bạn sẽ có được bộ mâm 18 inch thiết kế 5 chấu kép, nhìn rất là mạnh mẽ, màu xám ha. Thì đối với cái kiểu thiết kế mâm này Phương rất là thích, nhìn nó đơn giản nhưng mà nó mạnh mẽ đó. Rồi đó, các bạn chú ý không, cái phần hông xe của nó không một cái đường vân gì hết, không một cái đường vân chìm nổi gì hết, phẳng. Và cái phần mà Phương thích nhất đó chính là sự đồng bộ giữa tay nắm cửa và kế đến là cái phần gương hậu. Gương hậu ở trên mẫu xe này á, các bạn sẽ được trang bị là gập gương, gập điện, chỉnh điện, tích hợp đèn sinh nhan rẽ LED đó. Để Phương lùi lại ra xa cho các bạn nhìn tổng quan đối với phần hông xe này ha. Và chiều cao của cái chiếc xe này giới hạn ở cái mức là 1,5 m. Khi mà các bạn đứng kế xe thì cảm giác xe nó không cao đó. Mặc dù đặc thù những cái dòng mà SUV thì thường nó rất là cao đúng không? Tuy nhiên khi mà các bạn đứng kế con CX30 này thì cảm giác Phương nó nói rồi, nó là một hãng luôn, nó là một cái con lai giữa sedan và SUV, rất là thuần. Nó không thuần sedan mà nó không thuần SUV. Bởi vậy Phương đánh giá cái mẫu xe này nó thuộc với cái tiếp người cá nhân hơn. Tại vì những người cá nhân người ta muốn một cái gì đó nổi bật cho cá tính của mình ha. Chứ mẫu xe này nó không thiên về gia đình, nó không thiên về gia đình đúng rồi. Nếu mà gia đình thì người ta sẽ chọn là CX5 luôn rồi, người ta chọn hãng CX5 luôn rồi, rộng rãi thoải mái ha. Chứ người ta không có muốn ở một cái gì đó riêng cho mình đâu. Và phải nói là với cái kiểu dáng này nhìn nó rất là đậm nét thể thao. Từ ngay phần đầu xe, cái nắp cabo các bạn đã nhìn thấy rồi, hai đường vân chìm xuống nhìn nó rất là mạnh mẽ và đơn giản nhưng mà lại tăng độ sang trọng. Rồi tới cái phần đuôi xe nè thì các bạn nhìn nè, phần đuôi xe được vuốt xuống đó, nhìn khá ngầu đó. Ở cái góc độ này các bạn nhìn thấy nó cực kỳ ngầu ha. Tuy nhiên nó có một cái phần mà khá là thô theo ý kiến cá nhân của Phương, đó chính là cái phần body nhựa đen ôm xung quanh xe đó. Đây là cái phần mà phải nói là khá thô.
Rồi ở Phương nói tới đâu rồi ta? Phương nói tới các bạn sẽ được trang bị một bộ mâm 18 inch và các bạn sẽ được trang bị một số cái chức năng hệ thống an toàn. Chúng ta sẽ có được hệ thống chống bó cứng phanh ABS, chống bó cứng phanh ABS, phân phối lực phanh EBD và hỗ trợ lực phanh khẩn cấp BA và hệ thống cảnh báo phanh khẩn cấp ESS. Và hệ thống đặc biệt, hệ thống này rất là quan trọng cho tới ở cái thời điểm hiện tại bây giờ, đó chính là hệ thống cân bằng điện tử DSC và hệ thống kiểm soát lực kéo TCS. Và một cái chức năng nữa cực kỳ quan trọng sau cái cân bằng điện tử, đó chính là hệ thống hỗ trợ khởi hành ngang dốc HLA. Đây là những cái tính năng mà phải nói là cơ bản đối với những cái dòng xe sau này. Và đặc biệt thêm có một cái gợi ý thêm cho các bạn, đó chính là giữa cái mẫu phiên bản Luxury và Premium á, thì nó chỉ khác nhau, chênh lệch nhau ở cái cửa sổ trời. Một phiên bản Luxury thì không có cửa sổ trời, Premium thì có cửa sổ trời. Và Premium được trang bị cái gói an toàn iAttition rất là nổi tiếng của Mazda. Ngoài ra toàn bộ các chức năng còn lại thì giữa phiên bản Luxury và Premium giống nhau hết, và nó trên là tới gần 60 triệu ha các bạn, 839 với 899 đó. Phần đuôi xe là chúng ta sẽ có được cái cụm đèn hậu full LED, thiết kế khá là đơn giản các bạn. Cụm đèn cũng thiết kế nhỏ gọn đó, ôm hẳn cái góc, ôm hẳn mỗi góc ha. Đó. Và có một cái đặc điểm mà chắc anh em nãy giờ không để ý, đó là chính trên phần nóc xe sẽ không có anten vây cá nữa nha các bạn, hoàn toàn trống. Đó. Đó các bạn nhìn nè, rất đẹp luôn á. Hiện tại trên trước mặt các bạn là phiên bản màu xanh ha, màu xanh. Rồi đối với phiên bản Luxury thì chỉ có được trang bị cảm biến ở phía sau thôi, ở phía phần đuôi xe thôi, phần đầu xe không có. Phần phiên bản Premium thì sẽ được trang bị cảm biến trước và sau luôn. Rồi, và tất nhiên ở trên phiên bản này các bạn vẫn có gì? Các bạn vẫn có được camera lùi. Đó, camera lùi, và các bạn sẽ có được cớp điện. Đó, cớp điện nha các bạn. Và bên đây là phần cớp, không gian cớp của trên mẫu xe C30 này. Và chúng ta vẫn có phần cớp điện ha. Đây. Nói thêm thì cái thể tích của cái khoang hành lý của mẫu xe C30 thì các bạn sẽ có được lên tới thể tích là 440 lít. Và cái hàng ghế thứ hai này các bạn có thể gặp lại 64 để tăng cái không gian cho khoang hành lý hơn ha. Đó. Rồi, cùng đóng cớp ha. Đó. Và thêm một cái ưu điểm nữa, đó chính là các bạn sẽ được trang bị hệ thống ống xả kép, ống xả đôi. Nhìn nó rất là mạnh mẽ. Đó. Đây là một cái phiên bản con lai giữa sedan và SUV, và nó thuần sang hẳn, mọi góc cạnh đều thuần về cái dòng mà thể thao hơn. Thì chắc các bạn cũng không lạ lẫm gì đối với cái hãng Lamborghini thì nó có cái dòng SUV là Urus đó các bạn. Thì đối với cái mẫu xe C30 này thì đây là cái phiên bản mà lai giữa New Mazda 3 Sport với C5, hơi hướng mang nặng về cái phiên bản Mazda 3 New Sport hơn ha các bạn. Đó. Rất đẹp. Phần hông xe thì Phương rất, như hồi nãy Phương đã nói, Phương rất là thích cái tay nắm cửa và cái gương hậu. Ở gương hậu các bạn sẽ có chức năng chống chói ở phía bên ghế tài ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến vào phần Phương coi còn gì chưa nói tới các bạn ta. Chúng ta sẽ có hệ thống đèn đèn chiếu xa chiếu gần full LED, tự động canh chỉnh góc chiếu ha. Những chức năng về cái hệ thống đèn phía trước cũng được trang bị khá là đầy đủ.
Nội thất ở trên hai phiên bản của các bạn thì được trang bị ghế bọc da. Nói về nội thất thì Mazda đúng đỉnh ở trong tất cả, đứng đầu trong những cái hãng Nhật mà ở Việt Nam mình rồi các bạn. Cái này là không thể bàn cãi được. Đây, các bạn xem cái phần cái hộp tì tay, thì cái da rất mịn, đường chỉ khâu rất đẹp. Hàng ghế sau á, phải nói khá rộng, có một cái không gian rộng. Nhưng mà cái không gian này á các bạn thì nó vẫn thua cái mẫu xe CX-5 ha, điều đó là hiển nhiên rồi. Tuy nhiên nếu mà so với cái mẫu xe M3 New Sport hồi nãy Phương nói á, thì cái khoảng không gian này nó rộng hơn, do là cái phần chiều cao của xe á các bạn, cái phần chiều cao của xe nó đã lên tới 1,5 m, thì cái việc mà người ta ra vô ghế để ngồi nó rất là thoải mái so với cái mẫu xe sedan M3 New Sport đó. Cái mẫu M3 New Sport đó phải nói là cái gầm nó khá thấp, rồi cái trần nó cũng thấp nữa đó. Đây là phiên băng ghế sau. Thì đối với cái mẫu xe CX-30 này á, từ những cái hệ thống khung gầm hay là cũng như là đầu khối động cơ cũng đều lấy từ phiên bản All New Mazda 3 Sport đó, bê qua cho cái mẫu xe CX-30 này. Đó, đây là khoang ghế tài. Thì ngôn ngữ thiết kế trong nội thất của Mazda đối với những dòng sau này á, đối với những mẫu xe đời mới sau này thì vẫn cái ngôn ngữ là lấy người lái làm trọng tâm. Và ở trên phiên bản mẫu xe này thì nhà công bố có nói là ở cái phần mà ghế ngồi đã có một cái kiểu thiết kế làm cho cái người lái có cảm giác ngồi nó thoải mái hơn về cái tư thế ngồi, làm cho cái người tài xế nó cảm giác nó tốt hơn đó. Và các bạn nhìn nè, và nội thất ở trong mẫu xe CX-30 này được pha trộn giữa màu nâu với màu đen đó. Những cái kiểu nút bấm cũng y xì như mẫu All New Mazda 3 Sport ha. Đó, vô lăng các bạn sẽ có được bọc da thiết kế 3 chấu và có lẫy chuyển số đó. Chế độ lái thể thao chúng ta sẽ có phanh tay điện tử auto hold đó. Và các bạn lưu ý nhất đó chính là cái phần mà màn hình trung tâm với cái phần mà nhựa bọc nhựa mềm nè, nhựa mềm nè, rồi phần bọc da ở cái phần táp lô nè, rất là xen kẽ và đẹp, pha trộn giữa nâu và đen đó. Đó các bạn nhìn ngay chỗ cái hàng ghế bên phụ ghế tài. Đây là cái điểm mà Phương rất thích. Rồi những chi tiết có mạ chrome mờ nha các bạn, chứ không phải chrome bóng, sang đẹp lắm. Và ghế tài thì được chỉnh điện, còn ghế phụ, tất cả ghế phụ còn lại là chỉnh cơ ha. Ghế phụ ghế tài là chỉnh cơ. Trên vô lăng thì được trang bị các chức năng đầy đủ như những cái mẫu xe trước đó. Chúng ta sẽ có khởi hành, chúng ta sẽ nút khởi hành start up engine. Để Phương lấy chìa khóa cho các bạn coi. Đây, chìa khóa của CX-30. Nút bấm thì thiết kế bên hông ha. Chìa khóa nhẹ, đơn giản. Nhưng mà Phương không thích cái kiểu nút bấm mà nằm ở bên hông này, làm nó uổng cái không gian phía trước này. Phương thích cái kiểu nút bấm này hơn đó. Chúng ta sẽ được trang bị ở phía trong là 7 túi khí, 8 loa, và chúng ta cũng được có trang bị cái phần gương hậu ở phía trong cũng chống chói luôn. Và ở băng ghế sau các bạn sẽ có được một hộc gió làm mát ha. Chúng ta sẽ có điều hòa 2 vùng độc lập. Và đặc biệt có một cái lưu ý nữa là đối với cái mẫu xe CX-30 trên phiên bản này các bạn, thì cái ưu điểm nữa đó chính là cái camera rear góc rộng của nó, camera lùi góc rộng của nó rất là rõ, hiển thị trên màn hình rất là rõ. Để Phương quay cho các bạn coi ha. Rồi ở đây thì mở nắp xăng thì các bạn phải ấn mạnh vào đó, và đóng lại, chứ nó không còn cái phần nút mà gạt mở nắp xăng nữa ha. Rồi bây giờ Phương sẽ mở khởi động máy cho các bạn coi. Đó, đây là mặt đồng hồ chính.
Đây là mặt đồng hồ chính của trên phiên bản CS30 và các bạn sẽ lưu ý nè, luôn vào số giây. Đây đó, các bạn thấy không, cái góc camera, góc rộng của nó rất là rõ, tuyệt vời luôn á. Và nó rõ hơn CS5, CS8 hay là Mazda 6 luôn. Những cái mẫu xe đó được trang bị cái camera của nó, không biết có do phần mềm hay là do cái công năng của camera mà nó cho hình ảnh rất là tệ. Nhưng từ riêng đối với những mẫu xe New Mazda 3 Sport, New Mazda 3 rồi bây giờ là tới CS30 này thì cái góc camera của nó rất là rõ, đã. Và cái màn hình của nó được thiết kế, nếu nhìn kỹ thì nó hơi xéo thiên về cái người lái hơn các bạn. Rồi bây giờ Phương sẽ mở cái nắp capo cho các bạn coi ha. Và để nói thêm thì cái chúng ta sẽ được có bốn cửa, một chạm lên xuống ha các bạn. Cửa kính á, mở cửa kính. Và đây là phần để điều khiển những cái chức năng ở phía bên ghế tài nè. Rồi dưới nắp capo này là một khối động cơ Style Arctic thế hệ mới 2.0 lít, có khối công suất cực đại là 153 mã lực ha các bạn. Đây. Cái khoang động cơ của Mazda 3 thì nó luôn thiết kế đều, đẹp và gọn gàng. Và nói luôn thì cái trên mẫu xe CS30 chỉ có duy nhất một khối động cơ, đó là 2.0 thôi ha các bạn, không có 1.5, không có 1.5 hay là có thêm cái phiên bản 1.5 để lựa chọn ha, mà chỉ duy nhất là phiên bản 2.0 thôi. Bởi vậy đối với cái khối động cơ này thì nó phù hợp với cái tổng thể của chiếc xe này, và nó cho được cái sức mạnh thiên hẳn về cái đậm chất thể thao mà như hồi nãy Phương nói. Nhìn ở cái góc này rất là đẹp. Rồi và đó chính là những cái tổng quan lưu ý và những cái ưu điểm và khuyết điểm ở trên mẫu xe này Phương muốn chia sẻ đến cho các bạn. Và hẹn gặp lại các bạn ở những clip tới. Clip tới thì Phương sẽ cố gắng trên tay cái mẫu xe CX3 để chúng ta so nó với cái dòng Mazda 2, coi có đó là sự lựa chọn thay thế đáng phù hợp cho cái dòng Mazda 2 hay không. Tại vì khi mà CX3 ra mắt thì Phương nghĩ trong tương lai có thể cái mẫu xe New Mazda 2 Sport hay còn gọi là New Mazda 2 Hatchback các bạn có thể bị bỏ mẫu, cũng giống như CS30. Khi CS30 ra thì cái mẫu xe All New Mazda 3 Sport sẽ bỏ mẫu ha. Rồi bây giờ xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những clip